anh anh nhà cầm chỉ được số bà khơi thả mấy rừng cái đây mùi cà lan tí đó mà cà lan nó lơ chia chôn nơi kháng không khó mà trong tay giờ bê ngay sao mùi chia không khó mà bao tầm nó mà hai cà lan nơi khai pi ngay tí đắp nơi bê là nghĩa bằng bơ mà khơi thả ngay tí đắp nó mê son nhà thằng bạc lơi ơi và tao máu mê có bạc lơi nghe toàn man sao tao bao toàn má tao máu con gọi trăm bê ngay bê nu chia không khó bao giờ á bạn đặc chất ba rồi teo lít mà nè khlang tới đâyเอาปนมาจีคอนพักคลั่งtới đâyเอาปนเอาเตี้ยรีไอ้บุตรีก่อถึงการได้ปลูกคนเจ้าตัวมาได้เจ้าเนี่ยตัวเตี้ยตามคนเจ้ามาได้ซอตาบุษอัตริพักคุมขนมตัวเนี่ยก็นั่งตาฮอกในcáiท่าฮอกคลอยสไนด์เหรอเฮ้ยบุษก็ประดานท่าเชียงคอนก็tới đâyเอาปนอยู่เป๊กภาษาตาเชียงตะบัดอ่อนเลยไงจังอันเนี่ยพักมวยกว่าเต้ชัดตลอดมาวิ่งมารถไอ้กูพักกูซอกพุ่มขนาดบายของโบนมาเลย